xây tương thân tình trong đạo Phật, tùy khác màu nhưng một tôn sư. Hôm nay đây cùng nhau họp mặt, quyết noi theo đường Phật giáo Hoàng Dương. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Kính bạch chư tôn đức giáo phẩm tăng ni, kính thưa quý khán thính giả của đài truyền hình IBC. Đây là chương trình Sống Đạo Sống Phật, và chương trình này nếu ở miền Nam California, quý vị có thể xem ở băng tần số 57.19. Nếu ở tại Bắc Cali, quý vị có thể xem băng tần số 16.12. Và nếu ở tại Houston, quý vị có thể xem băng tần 27.7. Và nếu trên toàn tiểu bang Hoa Kỳ và Canada, quý vị xem băng tần Galaxy 19. Và trên toàn thế giới, kể cả ở Việt Nam, thì quý vị có thể xem IBC TV. Có YouTube, có Facebook, hoặc giả là có trực tiếp hàng ngày trên cái website. Ở bất cứ ở đâu quý vị có internet, quý vị có thể xem IBC TV 24/24. Mà thưa quý vị, trong chương trình Sống Đạo Sống Phật hôm nay có sự hiện diện của Đại Đức Thích Ân Nguyên và Đại Đức Thích Ân Tri. Xin hai Đại Đức gửi lời chào đến quý khán thính giả của đài truyền hình IBC. Dạ, Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Kính thưa sư phụ và chư tôn đức tăng, và kính thưa quý khán giả của đài IBC. Thì con tên là Ân Nguyên. Thì đây là truyền hình IBC Sống Đời Sống Phật, luôn phát về những bài pháp quý báu của Đức Phật để lại, và quý ngài chia sẻ với quý vị để quý vị có thể học hỏi và nói tiếp con đường của Đức Phật. Dạ, Nam mô Di Đà Phật. Venerable Andre, please say a few words. Namo Di Đà Phật. Dear Most Venerable Master, and to my brother Ang Nguyen, and to all the viewers that are watching in California and Texas, on Sáng Ngày Sáng Phật, we will talk a little bit about the meaning of taking a refuge in Buddhism. Taking a refuge means that we go into the direction in which we pay homage to the three gems of Buddhism. Taking a refuge in the triple gems of Buddhism, which is to follow the path of the Buddha, the Dharma, and the Sangha. Di Đà Phật. Thưa quý vị, Đại Đức Thích Ân Tri đã nói về quy y tam bảo, thì để mời Đại Đức Thích Ân Nguyên chuyển dịch sang tiếng Việt để nhiều người có thể nghe một cách rõ ràng. Nam mô Di Đà Phật. Kính thưa sư phụ và chư tôn đức, và kính thưa quý khán giả IBC. Thì Đại Đức Thích Ân Tri có nói là Đạo Phật chúng ta luôn hướng về ba ngôi báo, tức là Đức Phật, hoặc là nhà Đức Phật tức là Pháp, quý chư tôn đức tức là Tăng, là những bài pháp và những vị hòa thượng quý ngài chia sẻ về những bài pháp của Đức Phật. Chúng ta nương theo lời dạy của Đức Phật để chúng ta tu tập, chúng ta có một đời sống tốt đẹp hơn, và chúng ta có thể trên con đường hành thiện và giúp đỡ cho mọi người trong mọi sự khổ nạn. Tức là có nghĩa là quy y Phật, quy y Pháp và quy y Tịnh, tức là quy y tam bảo. Namo Di Đà Phật. So as I was continuing on, taking a refuge is the foundation, the first step into which any Buddhist
becomes a Buddhist. There are many ways that you can take the ceremony to be refuge through the Triple Gems. One way is to come to a nearby temple and to ask the abbot for a small ceremony in which you offer yourself and find refuge in the 3 gems. This is the first step in which, when you take refuge, you find shelter from suffering, from the dangers in the world, and is the first step you take towards liberation from stress, discontentment, and suffering. This is where your Buddhist practice begins, and this is where it will continue for the rest of your life, which will definitely improve from the moment that you take refuge. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Thì Đại Đức Ấn Tri có giải thích là bước đầu tiên chúng ta hướng về quy y Tam Bảo, thì chúng ta có thể đến một ngôi chùa gần nơi chúng ta ở và tìm đến một vị trụ trì, một vị hòa thượng hoặc là một vị cao tăng thượng đức nào có thể làm giúp chúng ta một buổi lễ quy y Tam Bảo. Và cũng là bước đầu tiên để chúng ta thực tập những lời dạy Đức Phật để gạt bỏ những cái sự khổ đau trong đời sống chúng ta. Đó là để mở một con đường tươi sáng để chúng ta có thể tiếp tục trên con đường có một đời sống tốt đẹp hơn. Thank you. I want to have a question that why do we have to take refuge in the Buddha, Dhamma and Sangha? Namo Ida Phật. The first step into realizing is to know that there is benefit into taking refuge. The first reason to take refuge is to understand in our circumstance in this world that there are many things that cause us to be full of anxiety, full of stress, and full of depression, and full of discontentment in life. I'm sure that every single human being in this world feels that at one point in their life and the other. But when we understand and have faith and confidence, meaning that from the Triple Gem, the Buddha, who is our teacher, our guide, to show us the way, from his teachings, which is the Dharma, the great teachings of the Buddha that shows us through his path to overcome the stress that we have, the fears that we have, the sadness that we have, and the discontentment with our life. As you understand the teachings, you may begin to change your life that much more. And finally, as you begin to change your life, it's through the Sangha, or the community of Buddhist monks, Buddhist nuns, and the lay community that you join together as a family, that we're all here to practice better. We're all here to practice to improve ourselves. We're here to practice as the community to self-develop ourselves and to remove ourselves from misery and suffering. It is the best place to gain the first steps into awakening and enlightenment. And so that is the things that we seek through taking refuge, is to find safety from danger, and as the path of awakening ourselves to be more compassionate and to be more wise and to be more peaceful. Thank you. Quy y Tam Bảo là một điều rất là tuyệt vời, một điều rất là tốt. Vì khi chúng ta quy y Tam Bảo, chúng ta hướng về những lời dạy của Đức Phật. Vì con người chúng ta ai cũng có khổ đau về nhiều mặt, về mặt tâm lý, về mặt tinh thần, chúng ta bị khổ bệnh và nhiều mọi thứ đau khổ, buồn. Nhưng mà khi chúng ta quy y Tam Bảo là chúng ta quay về học những lời dạy của Đức Phật, và những lời dạy đó sẽ giúp chúng ta sẽ vượt qua cái khổ đau và mở ra một con đường sáng tốt đẹp hơn. Và khi chúng ta thực tập những lời dạy của Đức Phật chung với những người đồng tu, và khi chúng ta có thể hướng dẫn mọi người để cùng nhau tu tập, thì như vậy cái sự tu tập sẽ trở nên tốt đẹp hơn, và khi đó chúng ta sẽ không còn phải bị khổ đau và lo sầu nữa. Yeah. Namo Ida Phật. My brother in Vietnamese, he said the word tu tập, and so that reminds me of the practice that we do in ourselves, and that from that Vietnamese word tu tập, it's simply to fix ourselves. And as we see the
imperfections of who we are, why we are flawed, then we reside to the Buddha as our guide and our teacher to show us the way for us to open our mind to see that we're very important in which we have this human body. And so this human body allows us to be in contact with the Buddha's teachings and to be able to practice it in such a way. And there are many forms of practice once you take refuge. One of the ways is to come to the temple to continue to pray, come to the temple as a place for refuge within the community, a place for you all to also practice generosity to help us and help the community in a number of ways. That practice alone allows you to gain merit, and that merit allows you to send that off as a form of energy, because we believe in cause and effect in Buddhism. And so the positive actions we gain in this life can benefit us in this life, but we can also dedicate that action for those who we have in our mind, whether those are still living here or whether those have passed on, and for all beings. As we take refuge, we find all these practices such as practicing generosity, coming to temple to pray, reciting in your own time the Buddhist texts, which is the sutras and Dharma. As you gain wisdom and knowledge from that, there's also a number of ways, such as many people know about the practice of meditation, or there's prostration, where you bow. And so there's so many methods, as well as reciting the Buddha's name. Ayitaphat is familiar with in Vietnamese, or Namo Quan Thế Âm Mô Tát, or Namo Ayitaphat. And there's so many methods that are particular to a person as they take refuge, which is a daily practice, because once you take refuge, it is the first step in a day. But as you take refuge, the journey begins with your first step among 1,000 steps. So each day as you practice, you soon are able to tutap, or to transform and reform yourself from going from the unwholesome into the wholesome. And as you gain that sense, you gain a sense of peace, not only for yourself, but for your friends and family. You gain happiness as you're around others, and you not only transform your actions through your body, but soon through your speech, and soon through your mind. And as the Buddha remarks, that the mind is one of the most important aspects of our nature. And so when we're able to purify and control our mind through the Buddha's teachings, this is one of the great powers of many powers you gain from taking refuge. Thank you. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Và để Đức Tăng Tri giải thích thêm về nghĩa tu tập, thì Đức Tăng Tri nói khi chúng ta tu tập là chúng ta thực tập theo những lời dạy của Đức Phật. Khi chúng ta thực tập những lời dạy của Đức Phật, trí tuệ chúng ta sẽ mở mang ra thêm, và chúng ta sẽ hiểu được nhiều thêm, và chúng ta sẽ nương theo Đức Phật và một vị hòa thượng, một vị là đức nào có thể giúp chúng ta hiểu thêm, rộng thêm về những lời dạy của Đức Phật. Thì khi lúc đó chúng ta sẽ có thể bước tiếp trên con đường tu tập, và chúng ta sẽ cải cách cái cơ thể chúng ta, lời nói chúng ta, những hành động, những cái nào không có đúng, những cái nào không có tốt, cái nào sai, chúng ta sẽ cải cách cho một cái tốt đẹp hơn, và để cải thiện cái đời sống chúng ta. Và khi chúng ta cải thiện được đời sống thì chúng ta có thể giúp cho những người, cho bà con chúng ta, những người hàng xóm và những người thân quyến thuộc, để ai cũng có thể cuộc sống được tốt đẹp hơn, và họ sẽ có thế giới lúc nào sống sẽ tươi đẹp và hòa bình. Câu hỏi cho Đại Đức Thích Ân Nguyên, đó là ngoài cái việc quy y Tam Bảo, tại sao người Phật tử cần phải thọ trì năm giới, tức là five precepts. Why we need to uphold the five precepts? Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Kính bạch sư phụ và chư tôn đức tăng, và kính thưa quý vị khán giả, ngoài việc chúng ta quy Tam Bảo thì chúng ta cũng thực tập theo 5 lời dạy của Đức Phật là không sát sanh, không trộm cắp, không tà dâm, không nói dối, và cuối cùng là không có uống rượu. Thì mạng sống trên đời này, bất cứ mạng sống nào cũng quan trọng cả, từ một con vật nhỏ cho đến con người. Thì
vạn vật đều là quan trọng, cho nên chúng ta không có cướp một mạng sống. Vì khi chúng ta làm hại một tổn thương một mạng sống nào thì đời sống của chúng ta cũng sẽ đau khổ. Vì chúng ta có suy nghĩ như nếu một ai làm tổn thương mình cũng sẽ đau khổ, cho nên mình không có thể mà nghĩ là làm tổn thương người ta. Cho nên điều quan trọng là không sát sanh đầu tiên, và thứ hai là không trộm cắp. Chúng ta không có nên lấy đồ vật của người ta, vì khi mình mất một cái gì đó mình cũng rất là không có vui, rất là buồn. Cho nên mình không có thể mình lấy đồ của người ta, không được cho phép. Vì Đức Phật dạy là cho dù một cái cọng cỏ mà có người sở hữu mình cũng không có được lấy. Nhưng chúng ta phải quý báu những đồ vật của người ta, mà ngược lại mình phải tập bố thí cho những người nghèo, những cái cần thiết. Và thứ hai là, và cái thứ ba là chúng ta không có được phá hoại gia đình người ta, là Đức Phật dạy không có tà dâm. Khi một người Phật tử hoặc là những người thực tập theo lời dạy Đức Phật thì chúng ta phải thương yêu. Nếu người họ có gia đình, có vợ thì mình thương yêu vợ của mình. Khi người đó có chồng, mình thương yêu người chồng của mình và chung thủy với người đó. Vì khi chúng ta phá hoại một gia đình của ai thì luật nhân quả Đức Phật dạy là nó sẽ trở về với người đó. Thì một ngày đó chúng ta cũng sẽ bị đau khổ như vậy. Cho nên chúng ta không thể nào làm sai những cái điều đó. Và thứ tư là không nói dối. Vì mình muốn người ta tin tưởng mình muốn được mọi người kính trọng mình thì mình không thể nói dối. Vì khi một lời nói dối ra thì người ta sẽ không có tin tưởng mình nữa. Và khi không tin tưởng thì những gì chúng ta làm cũng sẽ được thất bại cả. Và khi thất bại là cuộc đời của mình cũng sẽ khổ đau. Và cuối cùng là không có uống rượu, hoặc là những thứ vật cấm, những cái gì làm chúng ta bị say mê, say sưa, mất tâm trí. Vì khi tâm trí chúng ta bị mất rồi thì chúng ta sẽ không có thể thành công bất cứ gì. Và những gì chúng ta làm đều hoàn toàn là sai cả. Nhất là rượu sẽ làm chúng ta bị điên cuồng về tâm trí. Và khi chúng ta nhất là quý vị biết những người bị DUI là thường uống rượu cho say xỉn. Khi lái xe là bị tai nạn. Và tai nạn thì nhẹ lắm thì cũng là bị thương nặng, bị tàn tật. Còn nặng hơn là sẽ mất tính mạng. Cho nên chúng ta không có dùng những vật cấm và những vật say sưa làm hư não chúng ta. Và đó là những điều Đức Phật dạy nhất là căn bản nhất là 5 giới, là mọi người Phật tử ai cũng cố gắng nên giữ gìn. Nam mô Di Đà Phật. Thầy Andre, how do you think about the five precepts? Yeah, Nam mô Di Đà Phật. Other than the foundation of taking refuge into the Buddha, the Dharma, the Sangha, the next step is to practice the principles, the precepts that all Buddhists follow. All Buddhists, whether they're a monk or a nun or a lay person, the 5 precepts are every single foundational practice that we do. We don't simply have faith in the Buddha, but we practice within ourselves a set of ethical and moral values that whether you're a Buddhist or not, that you're religious or not, you can have respect in. The 5 precepts are as follows, and I will explain. The first one is do not kill. The second one is do not take what is not given to you, do not steal. The third one is no sexual misconduct or no adultery. The fourth one is no telling of lies. And the fifth one is not consumption of intoxicants. So as I go through the first one is to understand the preciousness of life. As Buddhists, we live compassionately, so we understand that every single life that is living wishes to live, wishes to survive. And those that are in fear, they are in fear of death, and so we mustn't harm others, destroy life. Buddhists in turn, instead of destroying and killing, act compassionately, and we try to live in ways wisely to help life, such as practicing vegetarian for some Buddhists, practice other ways as you live more environmentally with the world. The second is to do not take what is not given to you, rather is do not steal. And so many people understand that the things that we have are precious to us, and if we do not wish to have things taken from us, we as well do not wish to take things from others.
And so it is important for us to know that, as my brother said earlier, that even stealing as much as a blade of grass is counted as stealing. And so as we learn to respect others' belongings, we learn in turn to practice generosity. When we practice generosity as Buddhists, we learn about the beauty of giving. We see that instead of being greedy and selfish, which is a poison within ourselves, we learn in turn to avoid stealing and to practice being a generous person. Whether it's giving materially, whether it's giving the sense of fearlessness, or whether, like right now, as we give and we share Dharma, we share the experience and practices within ourselves to improve our lives for the better. The third one is sexual misconduct and adultery. Fundamentally, as a happy family, there must be a husband and a wife. And if one were to commit adultery or cheat on their partner, then one loses the foundation of a happy relationship. When you lose that within a family, then the family will become very troublesome and very full of things that will have society in a much worse predicament. Once we value and have faith for those that are our partners, for those that are lay people, when you have a partner, we value, we respect, and we love each other. And so we try our best, or we remain trying our best to remain faithful at all times. And for those who are unmarried, then the term with sexual misconduct means that for those who commit sexual actions without consent or harming others that are such as children or slaves and so forth. And so Buddhists learn to respect all life forms and allow as well for a family to be cohesive as a unit and to learn to love together and to learn to grow children that love together as well with their parents. The fourth one is to not say lies, but it also goes further on to not say lies. Do not gossip, do not backbite each other, do not speak words which cause harm in others in terms of disharmony. We believe that this is the power of what speech can bring. And the power of speech is that we speak wholesome thoughts. We speak honest and truthful thoughts. And lastly, the fifth precept is to not do intoxicants. Intoxicants which cloud our mind, have us lead heedless lives, and have us be self-destructive. And if we consume intoxicants such as alcohol and drugs, we harm ourselves, and we also have the potential to harm other people. And so the fifth precept in Buddhism is very important as well. So to summarize, the 5 precepts are something that all Buddhists which take refuge in the Buddha, the Dharma, and the Sangha follow and abide by as best as they can each and every day to lead a peaceful life. Thank you. Thank you. Di Đà Phật. Thưa quý vị, hai đại đức Thích Ân Nguyên và Thích Ân Trì đã chia sẻ về ý nghĩa của sự quy y tam bảo và thọ trì 5 giới. Và chúng ta thấy rằng là cái việc mà quy y tam bảo và thọ trì 5 giới nó không chỉ mang lại một cái lợi ích hết sức là to lớn đối với cá nhân của người quy y và thọ giới, mà nó còn mang lại cái lợi ích phải nói rằng là vô lượng vô biên đối với tất cả chúng sinh nói chung và thế giới loài người nói riêng. Chỉ giữ 5 giới, chỉ thọ 5 giới thôi và quy y tam bảo, nó sẽ nâng cao cái khả tính giác ngộ, cái nhân cách đạo đức của chúng ta. Nhờ vậy mà sẽ là một cái gì hết sức là giá trị, hết sức là đáng kính. Rất tiếc là thì giờ không cho phép chúng tôi đi xa hơn, và do vậy mà xin chân thành cảm ơn sự theo dõi của quý vị, và kính chúc quý vị vô lượng an lạc, phước huệ, trang nghiêm bồ đề tâm tăng trưởng. Và những ai chưa phát tâm quy y thọ giới thì quý vị cố gắng như đầu. Xây tương thân tình trong đạo Phật, tùy khác màu nhưng một tôn sư. Hôm nay đây cùng